Netizen Trung Quốc tranh cãi như nào khi xem vlogger nói về sự phát triển của Việt Nam hiện nay. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là Việt Nam mạnh mẽ hơn các bạn nghĩ rất nhiều. Tôi hy vọng chúng ta sẽ ngừng kiêu ngạo và phát triển kinh tế một cách trung thực. Video đã thu hút nhiều bình luận tranh cãi khác nhau của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn về video ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. Mạnh mẽ hơn bạn nghĩ nhiều. Tôi thực sự không biết khi gõ 7 chữ này, blogger có tâm trạng không? Việt Nam thực sự tuyệt vời. Vậy tôi muốn hỏi blogger tại sao một quốc gia hùng mạnh như vậy lại không có nền công nghiệp hoàn chỉnh? Môi trường kinh tế bên ngoài của Ấn Độ và Việt Nam quyết định sự phát triển của họ sẽ nhanh chóng hay không? Vậy tại sao không hoàn chỉnh nền công nghiệp hóa vì không thích sao? Tại sao bạn lại lo lắng như vậy? Hiện nay nhiều dây chuyền công nghiệp ở Trung Quốc đã chuyển đến đó, các nhà máy ở Quảng Châu cũng đã chuyển đến, dây chuyền công nghiệp của họ sẽ hoàn toàn trưởng thành trong vài năm tới. Đây là cách chúng tôi đến Trung Quốc trước đây. Để tôi nói cho bạn biết, khi chúng tôi sản xuất giày ở Tấn Giang, Phúc Kiến, chúng tôi không chỉ làm giày, tất cả giày đều do ai đó làm ra, chỉ bằng cách này, một chuỗi công nghiệp mới có thể dần dần cải thiện, đây được gọi là chuỗi công nghiệp, bạn biết đấy. Vâng, họ cũng đang dần hoàn thiện, nhiều nhà máy ở đây đã chuyển đến đó. Tôi có thể xem nó ở đâu, có trực tuyến không, muốn xem thì có thể đến Đông Quan. Thôi, trước tiên hãy cải thiện lưới điện, nếu không điện có thể không đủ để dùng. Tất cả đều có ở đây, lúc trước đó chưa có đủ điện, sau này sẽ từ từ xây dựng. Anh ta dùng gì để tạo ra điện? Việc chuyển giao quốc tế công nghệ nhiệt điện bị cấm, chưa nói đến điện hạt nhân và năng lượng mặt trời, thủy điện là không đủ. Cho tôi hỏi, những điều này ngay từ đầu đã có ở nước ta chưa? Tất cả đều phát triển sau này, phải không? Bạn không thể hiểu những gì tôi đang nói. Việc chuyển giao công nghệ nhiệt điện đã bị cấm, lúc đó chúng ta chưa có năng lượng hạt nhân, họ lấy nhân lực và kinh phí từ đâu để tiến hành phát triển, chưa kể thủy điện, năng lượng còn chưa tự cung cấp được chứ đừng nói đến phát triển quá nhiều. Bạn có thể nhìn vào Việt Nam trong 10 năm nữa, tất cả điện sẽ được giải quyết. Xây dựng có dễ không? Bạn hoàn toàn tin tưởng vào Việt Nam sao? Đừng coi thường người khác, họ đều phát triển như vậy, hồi đó nước ta có ai coi trọng điều đó, đó không phải là cách tất cả họ đến đây sao? Bạn thực sự không biết sự khác biệt giữa công nghiệp và công nghiệp hóa. Không đời nào, lỗ hổng chết người của họ là cơ hội đã đến nhưng hạ tầng điện lực lại chưa được làm tốt, nguồn vốn không đợi được họ xây dựng trong 5 năm nữa mà sẽ chuyển nhượng nơi khác. Họ sẽ làm gì? Việc này tốn rất nhiều công sức, còn công nghiệp nặng thì sao? Sao bạn không chuyển nhà máy điện tới đó trước? Bạn không tự chủ được năng lượng mà vẫn muốn phát triển công nghiệp ha ha. Khi bạn nói điều này, bạn đã hoàn toàn không hiểu công nghiệp hóa nghĩa là gì và nó không liên quan gì nhiều đến chuyển giao công nghiệp. Vậy bạn đoán xem Việt Nam rộng lớn thế nào và dân số bao nhiêu? Vậy Singapore có cần công nghiệp hóa không? Bạn không phân biệt được công nghiệp nhẹ và công nghiệp nặng à? Việt Nam chưa thể cất cánh nhưng sẽ rất tuyệt nếu đảm nhận được một số ngành sản xuất cấp thấp. Chuyện này đã hoàn thành ngay từ đầu chưa? Hãy đợi vài năm nữa, đầu tư nước ngoài sẽ rời khỏi Trung Quốc với số lượng lớn và phần lớn sẽ chuyển sang Việt Nam và Ấn Độ, thời gian sẽ trả lời. Đầu tiên hãy tự mình xây dựng hệ thống điện, sau đó mới nói đến phát triển công nghiệp, nếu không có nguồn điện sinh hoạt, những nhà máy đó chỉ có thể làm việc một ngày và nghỉ một ngày. Nền tảng công nghiệp nặng của nước tôi đã có từ những năm 1950, lúc đó chúng ta đã có thể chế tạo được máy bay, bạn sẽ không nghĩ rằng sau này nó mới xuất hiện một cách đột ngột phải không? Không có đủ năng lượng để phát triển cái gì. Bây giờ bạn sang Việt Nam mua vài căn nhà, mấy năm sau sẽ thu tiền thuê nhà. Công nghiệp hóa Việt Nam dựa vào sự chuyển giao chuỗi công nghiệp của Trung Quốc, hãy lắng nghe lời nói của tôi. Chuyển giao xong chuỗi công nghiệp, quá trình này sẽ hoàn thành công nghiệp hóa. Chuyển sang vấn đề năng lực sản xuất điện của Việt Nam, liệu công suất phát điện có hỗ trợ cho sự phát triển của hệ thống công nghiệp hay không? Hiện nay công nghiệp nhẹ đã gây ra tình trạng mất điện, công nghiệp nặng cũng đang phát triển, công nghệ sản xuất điện đã hạn chế sự phát triển của đất nước. Việt Nam phải dùng điện Trung Quốc. Công nghiệp cấp thấp có thể giải quyết nhiều vấn đề việc làm. Cười bề bụng, sao bạn không đến Quảng Châu xem nhà máy và nhìn tỷ lệ thất nghiệp năm nay? Điện thậm chí còn không đủ, chúng tôi phải vận chuyển điện từ Quảng Tây về, nếu không thì nhà máy sẽ không thể hoạt động được. Có gì phải vội, xây dựng cũng cần có thời gian.
Buồn cười quá việc Việt Nam vẫn dùng điện Trung Quốc. Các đô thị của Việt Nam không bằng các đô thị loại 3 và 4 trong nước, đừng khoe khoang về GDP của Việt Nam. Trung Quốc không có vốn nước ngoài đầu tư vào Trung Quốc ít hơn vào Việt Nam. Hiện tại ở Việt Nam không có số lượng như chúng ta nhưng tốc độ tăng trưởng của họ cực kỳ nhanh. Bạn có biết dây chuyền công nghiệp là gì không? Không chỉ sản xuất vài đôi giày mà còn sản xuất vài bộ quần áo, người ta gọi đó là dây chuyền công nghiệp. Bạn nghĩ có bao nhiêu nước nông nghiệp trên thế giới đã hoàn thành công nghiệp hóa? Điều mà các nhà tư bản nhìn vào là nguồn lao động rẻ và đất đai rẻ của Việt Nam. Một khi nguồn lao động giá rẻ này bão hòa, các nhà tư bản sẽ trực tiếp bỏ rơi Việt Nam. Còn tùy thuộc vào ngành nghề gì, sản xuất cấp thấp chỉ có ốc vít thì không có tác dụng gì. Bạn là người hưởng lợi từ sự phát triển của đất nước chứ không phải là người xây dựng, nói một cách logic thì bạn không có tư cách để lên tiếng. Nếu chú của người bạn đại học của tôi không mở nhà máy ở Việt Nam, tôi thực sự tin rằng họ thực sự đang phát triển tốt, nhưng họ không tự mình phát triển, về cơ bản, họ hoàn toàn phụ thuộc vào các ông chủ nhỏ của Trung Quốc và các nhà máy có vốn nước ngoài. Bạn có thể xem mọi thứ trên Douyin. Chú ơi, sao chú lại sang Việt Nam? Nếu kinh tế trong nước tốt như vậy, hãy tự tâng bốc chính bản thân mình. Đó không phải là chú tôi mà là chú của bạn cùng lớp tôi. Trước khi mở nhà máy ở Triều Sơn, nhân công đắt đỏ nên tôi sang Việt Nam mở nhà máy, làm đồ chơi. Ha ha, sao lại về Việt Nam? Bạn hỏi câu này buồn cười quá. Có phải vì Việt Nam phát triển nên chúng ta mới xây nhà máy ở Việt Nam không? Muôn màu lý do mà netizen Trung Quốc nhận xét về sự dịch chuyển đầu tư từ Trung Quốc sang Việt Nam. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề sự thu hút đầu tư vào Việt Nam tiếp tục không suy giảm khi vào tháng 7, hơn chục công ty niêm yết do Trung Quốc tài trợ đã được chấp thuận xây dựng nhà máy tại Việt Nam. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen xứ tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Tại sao các công ty của tôi đến Việt Nam? Bởi vì nếu bạn không đi, bạn không thể nhận được đơn hàng. Bạn có đơn đặt hàng cho Việt Nam không? Đơn hàng từ Trung Quốc được vận chuyển và lắp ráp tại Việt Nam. Các đơn hàng châu Âu, châu Mỹ thì làm ở Trung Quốc, nếu có hàng thì làm ở Việt Nam, làm như thế nào ạ? Vâng, lao động thấp và bầu không khí quốc tế tốt. Lao động không rẻ hơn ở Trung Quốc, nhưng chi phí cao hơn ở Trung Quốc, đoán xem tại sao? Có những quy định ở châu Âu và Hoa Kỳ không cho phép mua những thứ sản xuất tại Trung Quốc. Khách hàng yêu cầu sản xuất tại Việt Nam, nếu không sẽ không nhận order. Không, thuế quan đặc biệt đối với nơi xuất xứ, lợi nhuận của bạn sẽ bị giảm đi một lượng lớn. Không có cách nào khác, một số nhà máy ở đây sẽ đến Việt Nam vào cuối năm nay sản xuất tất Nike. Giấy chứng nhận xuất xứ, đó là những gì cần thiết, tôi không nghĩ tiền lương là lý do chính. Có, các công ty Đài Loan đã thông qua, và nếu bạn không đến đó, bạn sẽ không được cấp danh sách và nguyên liệu sản xuất phải rõ ràng, và bạn không biết cũng không sao. Do khách hàng quy định hàng phải ship từ VN và không phải đóng thuế hải quan khi ship từ VN. Vâng, khi họ tách rời các biện pháp trừng phạt. Vì nhiều nước Âu Mỹ không chơi với bạn nữa nên trước khi hàng về Hồng Kông cũng đã được hoàn thuế, nếu về Việt Nam thì không cần gắn mác Made in China. Nếu sang đến Việt Nam sẽ có đơn hàng, nhưng sang Trung Quốc không nhận được hàng thì về lâu dài sẽ là vấn đề về quan hệ quốc tế. Vâng, mọi người không cần sản phẩm sản xuất tại Trung Quốc. Thử nghĩ mà xem, tất cả các khách hàng do Trung Quốc tài trợ đều ở Việt Nam, một khi khách hàng rời đi, họ sẽ mất khả năng cạnh tranh nếu họ không đến Việt Nam. Có đúng là họ, châu Âu và Hoa Kỳ không muốn vậy miễn là chúng được sản xuất tại Trung Quốc không? Đúng, miễn là nó được xuất khẩu ở Trung Quốc. Họ cũng biết rằng tạm thời không thể tách rời hoàn toàn, vì vậy họ đề xuất rằng bước lắp ráp cuối cùng của bạn ít nhất phải được hoàn thành ở Đông Nam Á. Tất nhiên, khi trình độ của công nhân địa phương được cải thiện, tất nhiên sẽ có ngày của sự tách rời hoàn toàn. Nó đã được ban hành vào tháng trước và không thể nhập nguyên liệu thô từ Trung Quốc. Vâng, để thoát khỏi sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Bạn nhầm to rồi, không phải trình độ công nhân địa phương mà là trình độ ngành sản xuất. Châu Âu và Hoa Kỳ quá đoàn kết, phải không? Không phải là thoát khỏi sự phụ thuộc, điều này sẽ giết chết bạn hoàn toàn. Hãy nhìn vào tình hình kinh tế và tình hình thất nghiệp trong 2 năm qua. Chỉ cần bạn xuất khẩu hàng hóa từ châu Âu và châu Mỹ, ngay cả những phụ kiện trị giá hơn 10 nhân dân tệ cũng phải chuyển ra nước ngoài. Nếu bạn không chuyển, đơn hàng sẽ bị cắt một nửa trong năm đầu tiên, một nửa vào năm thứ hai và nó sẽ biến mất vào năm thứ ba.
không có cách nào cho các nhà máy làm thương mại nước ngoài đi ra ngoài nếu bạn muốn sống, chi phí cao hơn trong nước. Việc chúng ta làm giàu cho một số quốc gia đông dân cũng là một điều tốt và sản phẩm của chúng ta có thể được bán cho họ trong tương lai. Các nhà máy sản xuất của Trung Quốc đều đang chuyển đến Đông Nam Á, nếu xu hướng này không đảo ngược, mọi người ở Trung Quốc sẽ đổ xô chạy tàu tốc hành. Đây là ta cho ngươi ăn, ngươi thật muốn đập nồi của ta, cho nên ta không chơi với ngươi. Ở các nước phát triển ở châu Âu, Mỹ lương rất cao, ngày làm 3-4 tiếng thì tại sao phải mua hàng chất lượng tốt, giá rẻ khiến nhân viên cấp thấp của chúng ta lương thấp, thời gian làm việc dài. Hầu như, việc tách rời không phải là một trò đùa, và nó sẽ là một ngày tốt lành trong tương lai. Nói chung là không dám nói, chúng ta đã coi thường những ngành sản xuất cấp thấp này. Bạn suy nghĩ nhiều quá, Trung Quốc có chi phí thấp nhất thế giới và công đoàn của họ không ngoan ngoãn như vậy. Khách hàng của họ đã sang Việt Nam hết rồi, không đi thì hết ăn. Bạn có thể đi tìm hiểu cải cách của Việt Nam trước, sự phát triển nào cũng không thể tách rời môi trường và điều kiện tốt. Không cải cách thì TPP không vào được đâu. Lương Việt Nam hiện nay tương đương 1.500 đến 2.000 của chúng ta, bạn nghĩ sao? Ta làm việc 5 ngày, 8 tiếng, 26 ngày, lương cao hơn nhiều tỉnh ở Trung Quốc. Việt Nam hiện miễn thuế 5 năm, giảm một nửa trong 5 năm, xuất khẩu sang châu Âu và Mỹ vẫn là thuế không. Có vẻ như công ty chúng tôi sẽ phân phối một số phụ kiện thiết bị tại Trung Quốc trong năm nay và phần còn lại nằm trong chuỗi công nghiệp. Châu Âu và Hoa Kỳ đang tham gia vào việc loại bỏ Made in China và nhiều công ty không thể sống mà không mắc sai lầm. Vì Hoa Kỳ không mua sản phẩm trong nước, chỉ có thể gia công tại Việt Nam và bán cho Hoa Kỳ. Vì Việt Nam xuất khẩu hàng hóa nên giảm được nhiều thuế quan. Khách hàng châu Âu và Mỹ yêu cầu các sản phẩm không được chứa các yếu tố Trung Quốc và ngay cả những nhà máy sau cũng không được phép sử dụng nguyên liệu thô của Trung Quốc trong tương lai. Khách hàng ở châu Âu và Hoa Kỳ không còn đặt hàng ta. Các công ty thượng nguồn có vốn nước ngoài chuyển đến Việt Nam và các công ty hạ nguồn sẽ chết nếu họ không đến đó. Các công ty Nhật Bản có nhiều tài sản ở nước ngoài hơn các công ty trong nước. Chúng đều là những ngành có giá trị gia tăng thấp và sử dụng nhiều lao động, và đã có rất nhiều ngành công nghiệp lạc hậu ở Trung Quốc. Vì họ không thích nên họ chịu chế tài, không mua sản phẩm của bạn mà chỉ mua sản phẩm của nơi khác. Chi phí chỉ là một khía cạnh, lý do chính là mọi người không muốn sản phẩm của chúng tôi bây giờ.